Chào tất cả các em, chào mừng các em đến với buổi học ngày hôm nay. Để bắt đầu buổi học, chúng ta hãy cùng đóng vai những thủy thủ đoàn đi truy tìm kho báu nha. Ở trên một hòn đảo trong chuyến đại hải trình, có chứa một kho báu rất lớn do một vị thuyền trưởng vĩ đại để lại. Tuy nhiên, ông không cho biết vị trí chính xác mà chỉ để lại gợi ý qua 5 viên đá, và 5 viên đá này được đặt trên 5 hòn đảo. Chúng nằm trên một đường thẳng và đối xứng với nhau qua phiến đá ở hòn đảo chính giữa. Một nhóm thủy thủ đoàn đang ở hòn đảo Thiên Đường và nhận được nhiệm vụ đi tìm kiếm kho báu đó. Con thuyền lần lượt di chuyển đến 5 hòn đảo để tìm kiếm gợi ý. Ở hòn đảo thứ nhất, gợi ý đó là kho báu cách phiến đá thứ nhất một khoảng D1. Các thủy thủ đoàn nghe xong rất là hoang mang về gợi ý này nhưng vẫn tiếp tục di chuyển đến hòn đảo thứ hai. Và ở hòn đảo thứ hai, nhóm thủy thủ nhận được lời gợi ý là kho báu cách phiến đá thứ hai một khoảng D1. Mọi người nghe xong ai cũng rất là hoang mang nhưng vẫn quyết định tiếp tục di chuyển đến hòn đảo thứ ba. Và trên hòn đảo thứ ba, gợi ý nhận được là kho báu cách hòn đảo Thiên Đường một khoảng gần nhất. Các thủy thủ đoàn tiếp tục di chuyển đến hòn đảo Thác Nước để tìm kiếm gợi ý tiếp theo. Và ở hòn đảo thứ tư, gợi ý là kho báu cách phiến đá này một khoảng D2 và hiệu khoảng cách D1 trừ D2 bằng 80. Và thủy thủ đoàn rất vui mừng khi tìm được mối liên hệ với gợi ý trong phiến đá ở hòn đảo thứ hai và có hy vọng tiếp tục di chuyển. Và ở hòn đảo thứ năm, gợi ý đó là kho báu cách phiến đá này một khoảng D2 và hiệu khoảng cách D1 trừ D2 bằng 120. Và sau khi thu thập đủ 5 mảnh ghép, các em cùng nhau suy nghĩ kho báu đang ở đâu nha. Hãy cùng nhau liên kết các gợi ý lại nào. Trước tiên, để thuận tiện, ta đặt các phiến đá trên các hòn đảo từ 1 đến 5 lần lượt là A, B, C, D và E. Với gợi ý hiệu khoảng cách từ kho báu đến phiến đá 1 và 5 là 120. Khi đó, ta có thể dễ dàng thấy được kho báu có thể cách điểm A một khoảng là 300 và cách điểm E một khoảng là 180, như điểm được đánh dấu trên bản đồ. Đồng thời, khi đó, điểm đối xứng qua AE cũng có thể là vị trí của kho báu. Hoặc kho báu có thể cách A một khoảng là 250 và cách E một khoảng là 130, như điểm được đánh dấu trên bản đồ. Và tương tự, điểm đối xứng qua AE cũng có thể là vị trí của kho báu. Vậy với cách chọn số như vậy, ta có thể tìm được những nơi có thể có kho báu là những điểm thuộc đường cong được vẽ trên bản đồ. Và tương tự với gợi ý liên quan đến D1 và D2, ta cũng có thể đoán được kho báu nằm trên đường cong được vẽ trên hình. Và sau khi vẽ ta được hai đường cong cắt nhau tại hai điểm và từ đó ta có thể dễ dàng thấy được kho báu có thể là một trong hai điểm này. Kết hợp với gợi ý thứ ba, ta có thể đoán được vị trí của kho báu nằm ở đâu. Và câu hỏi đặt ra là làm sao để xác định được chính xác vị trí của kho báu? Tạm thời chúng ta hãy khép lại chuyến đại hành trình này để tìm kiếm câu trả lời cho câu hỏi này nha. Hãy cùng nhau đến với bài học ngày hôm nay thôi nào. Hình ảnh đường cong chúng ta vừa vạch ra trên bản đồ khi nãy là một hình ảnh rất quan trọng trong toán học. Nó có rất nhiều trong hình ảnh thực tế. Bây giờ chúng ta hãy xem trong thực tế đường cong đó xuất hiện ở đâu nha. Bình thường, khi các em ăn một lọ bánh khoai tây slice, các em có tự hỏi hình dạng mà chiếc bánh được thiết kế như thế nào hay chưa? Mỗi bánh khoai tây slice đều có một thiết kế rất độc đáo và hoàn hảo đúng không nào? Thật bất ngờ khi ta dùng một mặt phẳng cắt ngang miếng bánh đó, ta nhận được hai đường cong mà một trong hai đường đó chính là đường cong đã xuất hiện trên bản đồ khi nãy. Không những thế, hình ảnh của đường cong này còn xuất hiện trong chính căn phòng ngủ chúng ta nữa đấy. Khi chiếc đèn ngủ được bật sáng, ánh sáng của chiếc đèn khi chiếu lên tường sẽ tạo ra hai vệt sáng phía trên và phía dưới. Và ranh giới giữa vệt sáng và vùng tối, đó chính là hình ảnh đường cong đặc biệt mà chúng ta nên đề cập đến. Ngoài ra, hình ảnh này còn xuất hiện trong các công trình kiến trúc nổi tiếng trên thế giới như tháp nước Zhukov ở Nga, hay tháp Tikhonov ở Ba Lan. Kế tiếp đó là tháp cảng Kobe ở Nhật Bản, và kể cả nhà thờ lớn Brasilia ở Brazil nữa đấy. Vậy các em có biết từ đâu mà con người lại để ý đến các đường cong mà chúng ta đang nói đến hay không? Theo như thần thoại Hy Lạp, vào thế kỷ thứ tư trước công nguyên, tại thành phố Athens, để ngăn chặn dịch bệnh đang diễn ra, người dân nơi đây đã đến đền Delphi để tìm cách xoa dịu cơn thịnh nộ của thần linh, và họ đã nhận được một lời sấm truyền rằng thần Apollo muốn làm gấp đôi bệ thờ của mình tại ngôi đền. Và sau một thời gian thi công, nhưng dịch bệnh vẫn hoành hành, họ mới nhận ra ngụ ý của lời sấm truyền rằng thần Apollo muốn làm thể tích bệ thờ hình khối lập phương được nhân đôi lên, chứ không phải các cạnh được nhân đôi. Và đây là bài toán nhân đôi khối lập phương, một trong ba bài toán nổi tiếng của Hy Lạp. Và vào thế kỷ thứ tư trước công nguyên, Menesmus, một nhà toán học Hy Lạp cổ đại, trong quá trình nghiên cứu các hình phẳng được tạo ra bằng việc cắt hình nón bởi một mặt phẳng để đi tìm lời giải cho bài toán trên, ông đã chính thức phát hiện và đưa hình ảnh của đường cong mà chúng ta đang nhắc đến vào môi trường toán học. Tuy nhiên, đến gần 200 năm sau, tức là vào thế kỷ thứ hai trước công nguyên, Apollonius mới chính thức đưa tên gọi cho hình ảnh này, đó là Hypabon.
Và hyperbole là một trong những hình ảnh nhận được khi ta cắt khối nón bởi một mặt phẳng. Và ông bắt đầu đi nghiên cứu cụ thể hơn định nghĩa tính chất của đường hyperbole và đưa nó vào công trình của ông bổ 8 quyển sách về đường conic. Và đây là một thành tựu xuất sắc của khoa học cổ đại, một trong những kiệt tác có thể nói là đại diện cao nhất của hình học thời kỳ Hy Lạp cổ đại. Qua những điều mà các em vừa xem, chứng tỏ hình hyperbole đóng một vai trò rất quan trọng và phổ biến trong khoa học và cuộc sống. Do đó, trong bài học ngày hôm nay, chúng ta cùng nhau đi tìm hiểu cách để tạo ra một đường hyperbole hay định nghĩa phương trình của một đường cong hyperbole là như thế nào và các tính chất đặc biệt quan trọng của đường này nhé. Để tạo ra một đường hyperbole, không phải lúc nào chúng ta cũng cắt hình nón bởi một mặt phẳng như cách mà Management đã làm. Người ta nghĩ ra một cách vẽ hyperbole rất đơn giản và ấn tượng như sau. Tương tự như cách tạo ra ellipse, ta lấy hai điểm phân biệt bất kỳ, đặt tên là F1, F2, lấy một thước thẳng có mép là AB. Tiếp theo, lấy một sợi dây không đàn hồi có chiều dài là L, sao cho L lớn hơn AB trừ F1, F2, L bé hơn AB. Sau đó đính một đầu dây vào A, đầu dây còn lại vào F2. Đặt đầu B của thước trùng với điểm F1, sao cho mép thước AB có thể quay quanh điểm F1. Tựa đầu bút ký hiệu là M vào sợi dây và đặt lên thước thẳng, sao cho sợi dây luôn căng. Khi đó, sợi dây là đường gấp khúc AMF2. Di chuyển điểm M sao cho sợi dây luôn căng và đoạn AM ép sát vào thước. Kết quả ta sẽ tạo ra được một nhánh của hyperbole. Thực hiện tương tự, ta cũng sẽ có nhánh hyperbole còn lại. Vậy, một câu hỏi đặt ra rằng, khi điểm M di chuyển trên nhánh hyperbole, hiệu MF1 trừ MF2 có thay đổi hay không? Cùng nhau quan sát nhé. Khi ta lấy đoạn MF1 bổ sung thêm đoạn MA, ta có thể thấy đoạn F1A chính là mép thước AB ban nãy. Đối với đoạn MF2, khi cộng thêm đoạn MA, đây chính là độ dài L của sợi dây. Lấy biểu thức trên trừ biểu thức dưới, ta sẽ triệt tiêu được MA và ta có MF1 trừ MF2 bằng AB trừ L. Nhớ lại ta có độ dài cây thước và sợi dây không đổi, nên hiệu AB trừ L cũng sẽ không đổi. Do đó, MF1 trừ MF2 là không đổi. Vậy khi M nằm trên nhánh hyperbole còn lại thì sao? Ta sẽ thấy lúc này MF2 lớn hơn MF1 và lập luận tương tự, ta cũng sẽ có MF2 trừ MF1 là không đổi. Kết hợp hai nhánh, ta có kết luận khi điểm M di chuyển trên đường hyperbole, ta có trị tuyệt đối của MF1 trừ MF2 là một số không đổi. Ta đặt giá trị không đổi trên là 2A và đặt đoạn F1, F2 là 2C. Từ đây ta có định nghĩa của đường hyperbole cho hai điểm cố định F1, F2 và một độ dài không đổi 2A nhỏ hơn F1, F2. Hyperbole H là tập hợp các điểm M trong mặt phẳng sao cho trị tuyệt đối của F1M trừ F2M bằng 2A. Và hai điểm F1, F2 được gọi là tiêu điểm của hyperbole. Độ dài đoạn F1, F2 bằng 2C được gọi là tiêu cự của hyperbole. Đặc biệt lưu ý, A là một số cho trước luôn nhỏ hơn C và lớn hơn 0 nhé các em. Chúng ta vừa được tìm hiểu cách để tạo ra một hình hyperbole bằng hình học. Tuy nhiên, nếu xét một vật thể có mặt cắt là hyperbole ban nãy như tháp nước Sukot ở Nga, nếu cô lấy một điểm M bất kỳ và câu hỏi đặt ra là làm sao để biết được điểm M đó có thuộc hyperbole đó hay không? Ta khó có thể đo đạc và tính hiệu số MF1 trừ MF2 như định nghĩa của hyperbole theo hình học trên. Vậy phải làm sao? Như bài học trước, chúng ta đã dùng phương pháp tọa độ để tìm ra điều kiện để một điểm M thuộc đường ellipse. Và đối với đường hyperbole cũng không ngoại lệ. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau tìm câu trả lời cho câu hỏi trên bằng việc dùng mặt phẳng tọa độ nhé các em. Để có thể sử dụng phương pháp tọa độ, việc đầu tiên ta phải chọn hệ trục tọa độ OXY. Cách đơn giản để vẽ các trục đó là chúng ta có thể lấy trung điểm O của F1, F2 làm gốc. Tia OX trùng với tia OF2. Với cách chọn trục tọa độ như thế này, cho phép chúng ta có thể tạo ra một phương trình đường hyperbole đơn giản nhất, thuận lợi cho mặt tính toán. Vậy với hệ trục tọa độ OXY như trên, thì các điểm F1 và F2 có tọa độ là bao nhiêu? Vì O là trung điểm của F1, F2 nên OF1 bằng OF2 bằng C. Do đó, tọa độ của F1 là trừ C 0 và F2 là C 0. Hãy cùng nhau nhớ lại, ở thế giới hình học,
Hyperbol là tập hợp các điểm m trong mặt phẳng sao cho trị tuyệt đối của F1m trừ F2m bằng 2A. Trong đó F1, F2 là hai điểm cho trước, phân biệt, cố định. F1, F2 bằng 2C, A bé hơn C. Vậy điểm m thuộc đường hyperbol thì điểm m phải thuộc điều kiện gì? Rõ ràng từ định nghĩa ta có m thuộc hyperbol khi trị tuyệt đối của F1m trừ F2m bằng 2A với A bé hơn C. Vậy ở thế giới mặt phẳng tọa độ, để điểm m có tọa độ xy thuộc hyperbol thì cần phải thỏa phương trình gì? Đối chiếu với điều kiện trị tuyệt đối của F1m trừ F2m bằng 2A ở thế giới hình học, ta cần biết được độ dài của đoạn F1m, F2m. Vậy ở thế giới tọa độ OXY, làm sao để có thể tính được đoạn F1m và F2m? Theo công thức tính khoảng cách giữa hai điểm mà ta đã học trước đó, ta có được khoảng cách giữa F1m được tính bằng công thức như sau. Căn bậc 2 của x cộng c tất cả mũ 2 cộng y trừ 0 tất cả mũ 2. Và tương tự, F2m bằng căn bậc 2 của x trừ c tất cả mũ 2 cộng y trừ 0 tất cả mũ 2. Y trừ 0 tất cả mũ 2 chính là y mũ 2 đó các em. Thay vào điều kiện trên, ta được trị tuyệt đối của căn bậc 2 x cộng c tất cả mũ 2 cộng y mũ 2 trừ căn bậc 2 của x trừ c tất cả mũ 2 cộng y mũ 2 bằng 2A. Vậy kết luận lại, điểm m có tọa độ xy thuộc hyperbol khi và chỉ khi tọa độ của nó thỏa phương trình trị tuyệt đối của căn bậc 2 x cộng c tất cả mũ 2 cộng y mũ 2 trừ căn bậc 2 của x trừ c tất cả mũ 2 cộng y mũ 2 bằng 2A. Như vậy, chúng ta đã vừa tìm ra được một phương trình đại diện cho các điểm m thuộc đường hyperbol. Hay nói cách khác, phương trình trên chính là điều kiện để một điểm m thuộc hyperbol. Tuy nhiên, chúng ta đều có thể thấy được rằng biểu thức này hơi phức tạp và khá khó để nhớ. Nên sau khi sử dụng một vài phép biến đổi toán học, chúng ta có một biểu thức tương đương như sau. X mũ 2 trên A mũ 2 trừ Y mũ 2 trên C mũ 2 trừ A mũ 2 bằng 1. Và khi đặt B mũ 2 bằng C mũ 2 trừ A mũ 2, chúng ta có một phương trình như sau. X mũ 2 trên A mũ 2 trừ Y mũ 2 trên B mũ 2 bằng 1. Đây được gọi là phương trình chính tắc của đường hyperbol. Nhằm để có một quy định chung trong cách biểu diễn của một hyperbol, các em có thể thấy được vế phải của phương trình chính tắc đường hyperbol luôn là số 1. Đây là chú ý đặc biệt quan trọng nhé các em. Vậy ở thế giới hình học, ta có điều kiện để m thuộc một hyperbol là m phải thỏa mãn hệ thức trị tuyệt đối của F1m trừ F2m bằng 2A với A bé hơn C. Còn ở thế giới đại số OXY, điều kiện để điểm m có tọa độ xy thuộc hyperbol tương đương với việc tọa độ xy phải thỏa mãn hệ thức x mũ 2 chia A mũ 2 trừ Y mũ 2 chia B mũ 2 bằng 1, B mũ 2 bằng C mũ 2 trừ A mũ 2. Đây là kiến thức rất quan trọng của đường hyperbol nhé các em. Sau khi biết được phương trình chính tắc của đường hyperbol, ta cùng nhau đi tìm hiểu một vài tính chất quan trọng của đường hyperbol nhé. Khi ta lấy đường hyperbol H cắt trục OX tại hai điểm A1 và A2, ta gọi hai điểm này là đỉnh của hyperbol. Với hệ trục tọa độ đã chọn, ta có tọa độ A1 là trừ A0 và tọa độ của A2 là A0. Ngoài ra, ta gọi A1, A2 là trục thực của hyperbol và độ dài đoạn A1, A2 bằng 2A. Nếu vẽ thêm hai điểm B1 có tọa độ 0 trừ B và B2 có tọa độ 0, B với B mũ 2 bằng C mũ 2 trừ A mũ 2, ta gọi B1, B2 là trục ảo của hyperbol và độ dài đoạn B1, B2 bằng 2B. Ta cũng gọi giao điểm O là tâm đối xứng của hyperbol. Nếu điểm M có tọa độ XM, YM thuộc hyperbol thì ta luôn có hoành độ của điểm M là XM luôn luôn bé hơn hoặc bằng trừ A hoặc lớn hơn hoặc bằng A. Ngoài ra, ta còn có độ dài đoạn A1, A2 bằng 2A chính là khoảng cách ngắn nhất giữa hai nhánh của hyperbol. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi tìm hiểu về định nghĩa, phương trình chính tắc và các tính chất quan trọng của hyperbol. Tiếp theo đây, chúng ta hãy cùng nhau làm một ví dụ nhỏ nhé các em. Hãy viết phương trình chính tắc của hyperbol có độ dài trục thực bằng 16 và tiêu cự bằng 20. Đây là một yêu cầu rất là đơn giản đúng không nào? Chúng ta hãy cùng nhau với cô làm nhé các em. Ta có phương trình chính tắc của hyperbol là x mũ 2 chia A mũ 2 trừ Y mũ 2 chia B mũ 2 bằng 1. Vậy để viết được phương trình chính tắc của hyperbol bất kỳ, ta cần phải có A và B.
Dựa vào dữ liệu của bài toán, ta có độ dài trục thực là 16, tức 2A bằng 16, suy ra A bằng 8. Độ dài của tiêu cự bằng 2C bằng 20, suy ra C bằng 10. Và B được tính bởi công thức căn bậc 2 của C mũ 2 trừ A mũ 2. Thế số vào ta có bằng căn bậc 2 của 10 mũ 2 trừ 8 mũ 2 bằng 6. Thay A và B vừa tìm được và phương trình chính tắc của hyperbol, ta có đường hyperbol cần tìm là x mũ 2 chia cho 64 trừ y mũ 2 chia cho 36 bằng 1. Thật đơn giản đúng không nào các em? Hình ảnh của đường hyperbol không chỉ xuất hiện trong toán học mà nó còn ứng dụng trong vật lý nữa đó. Trong vật lý, ta có hiện tượng hai sóng kết hợp gặp nhau tạo nên các gợn sóng ổn định, gọi là hiện tượng giao thoa của hai sóng. Và điều bất ngờ rằng các gợn sóng đó là các đường hyperbol mà ta gọi đó là các vân giao thoa. Bên cạnh đó, như đã hứa, việc học về đường hyperbol còn giúp chúng ta giải quyết bài toán tìm kho báu khó khăn ở đâu. Nào các thầy thủ đoàn ơi, chúng ta hãy cùng nhau đi tìm kho báu tiếp nhé. Rõ ràng, để xác định được vị trí chính xác của kho báu, ta phải sử dụng đến phương pháp tọa độ. Và để thuận tiện, ta sẽ gọi lại các điểm A, B, C, D, E khi nãy thành các điểm F1, F1, O, F2 và F2 và gọi vị trí kho báu cần tìm là điểm M nha. Chọn hai trục tọa độ OSI với góc là điểm O và TOX trùng với tia F2, F2. Khi đó ta có tọa độ của các điểm lần lượt là F1 tọa độ trừ 180, 0, F2 tọa độ là 180, 0, F1 có tọa độ là trừ 80, 0, F2 có tọa độ là 80, 0. Với việc chọn hệ trục tọa độ như thế, ta biết được hòn đảo thiên đường là điểm B có tọa độ là 150 và 150 và gọi tọa độ điểm M là XY. Chúng ta đã chọn xong hệ trục tọa độ rồi, cùng nhau đi truy tìm kho báu nhé các em. Kho báu là một điểm M bất kỳ có hiệu khoảng cách đến phiến đá 1 và phiến đá thứ 5 là 120, tức là FM1 trừ FM2 bằng 120. Lại có khoảng cách giữa phiến đá 1 và phiến đá 5 là 360, hay F1, F2 bằng 360. Do đó, kho báu nằm trên một nhánh hyperbol, nhận vị trí phiến đá 1 và phiến đá 5 là hai tiêu điểm F1 và F2. Từ đây, ta suy ra MF1 trừ MF2 bằng 120 bằng 2A và F1, F2 bằng 360 bằng 2C, hay A bằng 60 và C bằng 180. Tương tự với gợi ý ở hòn đảo thứ hai và hòn đảo thứ tư, ta có thể kết luận được kho báu nằm trên một nhánh hyperbol với phiến đá thứ hai và thứ tư là hai tiêu điểm F1' và F2'. Suy ra MF1' trừ MF2' bằng 80 bằng 2A' và F1', F2' bằng 160 bằng 2C', hay A' bằng 40 và C' bằng 80. Theo hình vẽ, ta có kho báu chính là một trong hai giao điểm của hai đường hyperbol. Và từ các giả thiết trên, ta có thể viết được phương trình chính tắc của các hyperbol đi qua kho báu. Hai phương trình đó lần lượt là x mũ 2 chia cho 3.600 trừ y mũ 2 chia cho 28.800 bằng 1 và x mũ 2 chia cho 1.600 trừ y mũ 2 chia cho 4.800 bằng 1. Để tìm được giao điểm là vị trí của kho báu, ta giải phương trình hoành độ giao điểm và từ đó sẽ suy ra được hai vị trí có thể có kho báu là điểm M có tọa độ là 40 căn 3 và 40 căn 6 và điểm M' có tọa độ là 40 căn 3 và trừ 40 căn 6. Và ta đừng quên gợi ý ở hòn đảo chính giữa, đó chính là kho báu nằm gần hòn đảo thiên đường nhất, nên ta sẽ đi tính và so sánh khoảng cách giữa M và B và M' và B, hay độ dài đoạn thẳng MB và M''B. Với kết quả nhận được là MB xấp xỉ bằng 96,03 và M''B xấp xỉ bằng 260,8. Và từ đó ta sẽ nhận điểm có kho báu chính là điểm M có tọa độ là 40 căn 3 và 40 căn 6. Vậy là chúng ta đã tìm được kho báu rồi đấy. Có thể các em chưa biết, hyperbol là một đường conic có nhiều ứng dụng trong quân đội vào thế kỷ trước. Vậy câu hỏi đặt ra ở đây là trước khi có sự xuất hiện của GPS, những con tàu lênh đênh trên biển muốn xác định được vị trí chính xác của nó, chúng ta phải làm gì? Đặc biệt là vào những ngày giông tố mưa bão. Một hệ thống thiết bị định vị sử dụng sóng vô tuyến đã được ra đời và hệ thống đó tên là LORAN, viết tắt của Long Range Navigation. Hệ thống này hoạt động dựa trên nguyên lý đo sự chênh lệch thời gian và từ đó sẽ xác định vị trí của con tàu sẽ nằm trên một nhánh hyperbol, gần như cách mà bài toán vừa rồi chúng ta đã giải quyết. Tại các bờ biển, họ sẽ lắp đặt những trạm phát sóng vô tuyến. Khi trạm phát F1 và F2 cùng một thời điểm phát ra tín hiệu, con tàu nhận được tín hiệu của trạm phát nào trước thì sẽ đánh dấu là T1 và trạm sau là T2. Từ vận tốc truyền sóng và độ lệch thời gian vừa tìm được, kết hợp với công thức D bằng V nhân T, ta có thể xác định được hiệu khoảng cách từ con tàu đến hai trạm F1 và F2.
Theo định nghĩa của một đường hyperbol, ta có thể thấy vị trí của con tàu đang nằm trên một đường hyperbol nào đấy, những hai trạm phát F1 và F2 là tiêu điểm. Bằng cách đưa thêm một trạm phát F3, ta có thể hình thành được một nhánh hyperbol khác, những trạm phát F1, F3 làm tiêu điểm. Và khi đấy, vị trí của con tàu chính là giao điểm của hai nhánh hyperbol ngay tại thời điểm trạm phát sóng phát ra tín hiệu. Và đây là một ứng dụng cực kỳ quan trọng và nổi tiếng của hyperbol đấy. Sau khi chúng ta đã tìm hiểu được những kiến thức và những ứng dụng thú vị về hyperbol rồi, thì chúng ta hãy cùng nhau nhắc lại bài cũ về đường ellipse và so sánh hai đường con nít này có gì khác và giống nhau nha. Ở bài học trước, chúng ta đã tìm hiểu về kiến thức của đường ellipse và có thể thấy định nghĩa cũng như phương trình chính tắc của hyperbol cũng có nhiều sự tương đồng với ellipse. Ta thấy cả hai đường đều được định nghĩa thông qua hai điểm cố định cho trước là F1 và F2 được gọi là tiêu điểm, và một tập hợp điểm M thỏa mãn một hệ thức liên quan đến F1M và F2M. Và từ đó cũng dẫn đến phương trình chính tắc của ellipse và hyperbol sẽ khác nhau. Chung quy lại, sự khác biệt mà các em cần nên lưu ý đó chính là ellipse sẽ có dấu cộng và hyperbol sẽ có dấu trừ. Thứ hai là về giá trị của A và C. Đối với ellipse thì giá trị của A sẽ lớn hơn C, còn đối với hyperbol thì A nó sẽ bé hơn C. Nên từ đó có cách tính giá trị của B của ellipse và hyperbol sẽ ngược nhau một xíu nha. Đối với ellipse, B mũ 2 sẽ bằng A mũ 2 trừ cho C mũ 2. Còn hyperbol thì sẽ là B mũ 2 bằng C mũ 2 trừ cho A mũ 2. Và các em cũng đã đi đến chặng cuối cùng của video này rồi. Và chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu được lịch sử hình thành của đường hyperbol và thấy được đường hyperbol có một vai trò quan trọng trong các lĩnh vực khoa học khác như là trong vật lý với hiện tượng giao thoa sóng. Đồng thời còn có nhiều ứng dụng trong cuộc sống như trong quân đội với hệ thống Lorentz hay trong các lĩnh vực kiến trúc với nhiều công trình nổi tiếng trên thế giới. Và điều quan trọng nhất cần lưu ý trong video này đó chính là làm thế nào để định nghĩa được một đường hyperbol và viết phương trình chính tắc của hyperbol làm sao, cũng như các tính chất của hyperbol về tâm, trục thực, trục ảo vân vân. Bài học đến đây cũng đã kết thúc. Hy vọng các em đã nắm được những ý chính của bài, cũng như đã tích góp thêm cho mình những kiến thức mới về đường cong hyperbol. Cảm ơn các em đã xem hết video. Hẹn gặp lại các em ở những video tiếp theo. Các em nghĩ video đến đây là kết thúc rồi sao? Vẫn chưa đâu. Nếu trong nhà bếp thầy có một bó mì Ý, khi các em nắm bó mì Ý lại và cột ở giữa bó mì, sau đó xòe bó mì ra như trên hình, các em quan sát có thấy hình ảnh này quen hay không? Đó chính là đường cong hyperbol mà chúng ta đã học đấy. Giờ thì video mới hết thật này. Tạm biệt các em nha.